Có lẽ nói điều này ra sẽ không được mọi người đồng tình, nhưng đúng là đồ trả phí thì tốt hơn đồ đại trả thật. Outsider quả thật là một dự án rất thành công, ngay cả khi xét trong phạm vi là các dự án độc quyền cho nền tảng TTFC. Không chỉ thu hút khán giả bởi kịch bản chặt chẽ và các pha chiến đấu mãn nhãn, mà còn kích thích người xem tìm hiểu sâu hơn về lore của các nhân vật. Có lẽ lan man như vậy là đủ rồi. Giờ thì cùng mình vào phần đánh giá phim nhé. Một, cảm nhận chung đầu tiên thì mình sẽ nói rõ quan điểm của mình về thế giới trong Outsider. Với mình đây là một thế giới có nhiều nét tương đồng với các phần phim đã chiếu, là một thế giới độc lập trừ không chung chạ với bất cứ bộ Kamen Rider nào khác. Ngay cả khi Zen đã xuất hiện trong Watcher, thì với mình đó là Zen của thế giới Watcher chứ không phải là Zen trong Outsider. Dù cả hai không khác gì nhau, các nhận xét cũng như dự đoán của mình trong video này cũng sẽ dựa trên nhận định này của mình. Zen ngay từ khi được miêu tả thông qua lời nói của các nhân vật trong tập số không đã là một AI có ý chí anh hùng cực đoan khi khẳng định sẽ thanh trừng cái ác bằng mọi giá. Chính vì điều này mà các thế lực phản diện từng xuất hiện trước đây cũng phải ráo riết tăng cường lực lượng cũng như sức mạnh của mình nhằm tìm con đường tồn tại cho mình. Cho đến khi xuất hiện trong tập 4 và màn thể hiện trong tập 5 thì chúng ta không còn phải nghi ngờ việc một đa tập đoàn như Smart Brain hay một tổ chức ngầm siêu khủng như X cũng phải đổ mồ hôi hột khi có những thông tin và sau này được chứng kiến sức mạnh của Zen. Chính vì điều này mà các diễn biến tiếp theo của phim sẽ rất khó dự đoán, nhất là khi bắt đầu từ tập 5 thì khoảng cách giữa các tập đã được nới rộng ra quá nhiều, khiến cho mọi thứ trở nên khó lường và bất ngờ. Đơn cử như sự xuất hiện của Evil ở cuối tập 5. Sức mạnh thì đã quá bá đạo, tư tưởng của Zen cũng quá cực đoan khi những người được cho là đứng sau sự ra đời của Zen, AI là Bot hay George, cũng không được thân thiện cho lắm. Việc thông não cho Zen cũng xem như không thể, khi mà các main thì gần như sẽ không xuất hiện, còn những ai có mặt trong Outsider thì cũng không khá hơn là mấy. Chính vì vậy, để ngăn Zen lại thì chỉ có cách là đánh bại nó mà thôi, và sau đó là còn cần phải dẹp cả những thế lực khác đang tăng cường vũ trang nữa. Chỉ mong là Yua Sensei sẽ vẫn chắc tay trong các tập tiếp theo của Outsider để nó kết thúc trọn vẹn và hoàn mỹ. 2. Dự đoán một số nhân vật có khả năng sẽ xuất hiện trong Outsider. Trước tiên thì mình sẽ nêu ra các tiêu chí của mình trong việc lựa chọn Kamen Rider ở đoạn sau. Đây sẽ là các Rider hoặc các quái nhân có khả năng chiến đấu tốt, tâm lý sẽ có chút phức tạp và có suy nghĩ chính nghĩa hoặc cái ác cực đoan. Mình đã cố gắng lựa chọn theo như tiêu chí trên, nhưng chắc là sẽ rất khó để nó thành sự thật. Hãy cùng xem đó là những ai nhé. Shadow Moon, chắc không cần phải nhắc lại về đối trọng của Kamen Rider Black nữa rồi nhỉ. Đây sẽ là một lựa chọn rất hay nếu cần phải chọn một nhân vật thuộc thời kỳ Showa để cho vào Outsider. Việc lên form cho Shadow Moon cũng sẽ cần thiết, nhất là nếu hắn được tổ chức X hồi sinh, hoặc nếu cần có một lựa chọn mới lạ và hợp thời hơn thì Aoi Izumi của Black Sun xuất hiện trong Outsider cũng là một ý kiến không tồi, nhất là nếu như tới muốn ra phần 2 cho Black Sun, hoặc chỉ đơn giản là muốn kéo lượt xem cho phần 1 trên Amazon, thì việc cho Aoi debut giả Rider ở đây cũng sẽ là một cách để quảng cáo cho phim. Dora giới thiệu một chút thì đây chính là boss cuối trong movie Kamen Rider ZL, với màn thể hiện trong movie Kamen Rider ZL, hay gần hơn là movie Decade and Double, thì việc tổ chức X hồi sinh hắn cũng không có gì là lạ cả. Có thể tổ chức X sẽ cho Doras một cơ thể máy và để cho Banno điều khiển cơ thể này nhằm ra chiến trường, làm bao cát cho Zen. Tất nhiên thì điều này chỉ có thể xảy ra nếu như bộ suit của Doras không bị hư hại quá nhiều, hoặc tối chi tiền đi làm cái mới, mà cả hai trường hợp đều rất khó xảy ra. Thôi thì chỉ biết hy vọng thôi, chứ cũng khó mà nói trước được. Duyên 4 sẽ rất là kỳ lạ khi chính phủ và chị An không có động thái gì khi game Kamen Rider Chronicle tràn lan như vậy. Và câu trả lời khả dĩ nhất có lẽ là Duyên 4 mà thôi. Duyên 4 vừa phù hợp với các tiêu chí của các Rider trong Outsider, lại vừa có ý chí lập công để thăng tiến sự nghiệp. Không còn gì để nghi ngờ sự xuất hiện của bộ giáp hiếu chiến này trong phim cả. Nhất là nếu có thể mời được Yamasaki Jun về để đóng Duyên 4 nữa thì phải nói là hết nước chấm luôn. Kamen Rider Chuki, khi mình đọc cái tên này thì chắc cũng có nhiều bạn thắc mắc là ai. Để miêu tả ngắn gọn thì đây chính là nữ Kamen Rider đầu tiên được xuất hiện trong main series của một bộ Kamen Rider vốn đã có tâm lý không ổn định cùng ý chí trả thù cực kỳ mạnh mẽ. Cô cũng sẽ là mục tiêu tiềm năng cho tổ chức X hồi sinh, và cũng là cơ hội hiếm hoi để cho một Kamen Rider thuộc Hibiki có thể xuất hiện. Cũng chỉ mơ vậy thôi, chứ bộ suit của Suki cũng sẽ tương tự như trường hợp của Doras, thậm chí là còn thảm hơn rất nhiều khi đã cất kho từ tận 2005 đến giờ rồi. Tình trạng chắc chắn là không thể khả quan được. Sakurai Yuto, quái nhỉ, ai đây ta, đùa. Nếu bạn đã quên
thì Denor cũng đã có trường hợp tương tự như thế này rồi. Khi mà một AI tạo phản và đã tự tách ra làm bản thể riêng, việc Jane kiểm soát thân thể của Yuto chắc chắn sẽ không diễn ra từ tập 4 đến hết phim được. Sẽ có khoảnh khắc có thể tách Jane ra khỏi Yuto và anh ta sẽ lại trở thành cái gì ấy nhỉ? Lạ thật, rõ ràng là ghi vào rồi mà nhỉ? Mà thôi kệ đi, sang mục tiếp theo thôi. Một form của để trên được rồi. Đoạn này khi tôi đọc lên thì chắc chắn sẽ bị nói là decabu, nhưng nó nằm trong bài nên tôi vẫn phải đọc. Việc Decade xuất hiện trong Outsider thì chỉ cần một lý do thuyết phục, và quan trọng hơn là Masahiro Inoue muốn quay lại. Vế đầu thì dễ rồi, còn vế sau thì chắc chắn sẽ kèm theo điều kiện là phải cho Decade thể hiện nhiều một chút, chứ không phải như cái spin-off. Thì nếu các điều kiện đã chốt thì rất có khả năng chúng ta sẽ được nhìn thấy anh Mộng Tím quay lại, hoặc đỉnh cao hơn là anh Enigma trong game Climax Hero. Ngoài ra thì việc Tsukasa đến lấy tập bài, tiếp đó là các rider khác đuổi theo và tạo thành trận chiến ở tập 1 của Decade cũng là một ý tưởng hay và tạo thành một vòng lặp khép kín. Thế nhưng như thế thì các bạn vốn không thích Decade sẽ đăng đàn chửi phim, nhưng mà có sao đâu, đã mơ thì mơ cho lớn chứ đừng mơ nhỏ. 3. Tổng kết cho đến hiện tại thì Outsider đã thể hiện rằng đây là một trong những bộ Kamen Rider đáng xem nhất từ trước đến giờ, với nội dung cũng như các cảnh hành động đỉnh cao và mãn nhãn. Cũng chỉ còn có 1 tháng rưỡi nữa cho đến khi tập 6 lên sóng TSC. Không biết sẽ có những bất ngờ nào sẽ xuất hiện trong tập phim này, cũng chỉ hy vọng là một trong những dự đoán của mình sẽ đúng. Còn bạn có dự đoán nào thú vị trong tập 6 không? Hãy chia sẻ cho mình cùng các bạn khác biết nhé. Còn giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.